Có những cuộc trò chuyện mà nếu được ghi âm đầy đủ, lịch sử có thể đã khác. Đầu thập niên 1990, Liên Xô đang suy yếu, còn châu Âu đứng trước một bản đồ sắp thay đổi. Chỉ vài năm sau, những đường biên giới an ninh đã dịch chuyển và lằn ranh đỏ bắt đầu xuất hiện trên miệng cả hai phía. Hôm nay, chúng ta nói về hành trình từ lời nói trong phòng kín đến những vòng tròn NATO áp sát biên giới Nga. Tôi thì không bao giờ tin vào một lời hứa nếu nó không được viết ra. Nhưng Gorbachev thì khác. Năm 1990, khi còn là Tổng bí thư Đảng Cộng sản và cũng là Tổng thống đầu tiên của Liên Xô, ông nghe phương Tây nói NATO sẽ không tiến thêm về phía đông để đổi lại Liên Xô rút quân khỏi Đông Đức. Nhưng tất cả chỉ dừng ở lời nói trong căn phòng họp mùa đông ấy. Vài năm sau, Liên Xô tan rã và NATO bắt đầu mở rộng. Tôi hình dung cảnh mùa đông 1990, Gorbachev ngồi trước bản đồ châu Âu, nghe các lãnh đạo phương Tây nói về một NATO đứng yên. Không ai ngờ, chỉ vài năm sau, Liên Xô tan rã. Ba Lan, Hungary, Cộng hòa Séc và những nước vừa thoát khỏi ảnh hưởng của Moscow nhanh chóng gia nhập NATO năm 1999. Với họ, đó là tấm vé bảo đảm an ninh. Với Nga, đó là dấu hiệu đầu tiên cho thấy lời hứa với Gorbachev đã bị bỏ qua. Có những bản đồ chỉ cần đổi màu một dải nhỏ là đủ khiến cả khu vực mất ngủ. Năm 2004, NATO chào đón 7 thành viên mới, trong đó có Estonia, Latvia, Litva, tất cả từng thuộc Liên Xô. Với họ, đây là quay về vòng tay an toàn của châu Âu. Nhưng ở Moscow là đối thủ cũ đứng ngay trước hiên nhà. Nếu trải bản đồ châu Âu ra bàn, vùng Baltic khi đó giống như một miếng ghép xanh NATO vừa đặt vào. Tallinn, Riga, Vilnius, 3 thủ đô nhỏ nhưng mang ý nghĩa chiến lược lớn. Ở đó người dân tin mình đã có một tấm khiên bảo vệ tương lai. Nhưng tại Moscow, nhiều người coi tấm khiên ấy là mũi giáo chĩa vào vùng đệm an ninh, vốn tồn tại hàng chục năm. Cảm giác bị áp sát này không dừng lại ở cảm xúc. Nó trở thành nền cho những căng thẳng bùng lên sau đó, từ Georgia 2008 đến Ukraine nhiều năm sau. Tôi vẫn thắc mắc, một liên minh sinh ra để đối phó Liên Xô, nhưng Liên Xô đã biến mất, vậy tại sao NATO vẫn mở rộng? Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nói, không chống Nga, chỉ để các nước tự chọn liên minh. Nghe thì hợp lý, nhưng mỗi lần bản đồ NATO đổi màu ở Moscow, người ta lại thấy vòng vây siết thêm một lớp. Tôi hình dung Stoltenberg đứng trước báo chí, phía sau là bản đồ NATO phóng lớn. Phương Tây nhìn thấy một vòng tròn bảo vệ rộng ra để ôm thêm những nước muốn gia nhập. Nga lại thấy một vòng vây siết chặt dần, từng lớp, từng lớp. Khi hai tấm bản đồ trong tâm trí không trùng nhau, xung đột quan điểm chỉ là chuyện sớm muộn. Chỉ từ một câu nói chưa từng được ký tên, Gorbachev tin vào một NATO đứng yên, nhưng thực tế đã đi từ Berlin đến sát biên giới Nga. Có người gọi đó là quyền tự quyết, có người khác nói nó là sự phản bội. Và tôi nghĩ, trong chính trị quốc tế, những gì không được ghi thành văn bản sẽ luôn mở đường cho nhiều cách hiểu. Lằn ranh đỏ chỉ cần mờ một chút là đủ để hai nước bước qua, mà chẳng ai chịu lùi. Câu chuyện này chưa dừng lại ở đây. Video tiếp theo, chúng ta sẽ nói về những bước ngoặt sau khi lằn ranh ấy bị vượt, từ Gorbachev đến những người kế nhiệm ông ở Moscow. Nếu muốn theo dõi chọn hành trình này, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ phần tiếp theo.